Nó hào á, nó hào á. 腰不痛吗？昨天痛得很厉害，很厉害。啊，不敢。那么。敢讲。She says that the last few days she's in great pain, especially yesterday. It was very, very painful for her. So she started do breath counting as a technique we taught. I taught you, and so this morning she started counting, breathing again, breath again, and all of a sudden it went very well, and the pain around her waist is 是小背，对不对？小背的地方，是不是？那个痛的地方是腰痛，肩膀也的。She was in pain everywhere, pain in her waist, pain in her shoulder, pain in her head. They're all gone, just like that. Okay, and I said it must have come over to me because I started having pain in the shoulders, the head, and the waist. It has to go somewhere. Anyone has any experience? Ngày hôm nay cái đau bạn đau mấy ngày rồi, ngày hôm nay những cái đau vai, đau cổ, đau lưng nó hết. Thầy nói chắc cái đau chạy qua thầy này. Yes, question. Con cũng bớt đau này. Today same thing. His pain has decreased tremendously. Yes, anyone else? Good. Now we go back to meditation. You're making such great progress. There's no need to talk anymore. You're on the right tracks. Thì nói như vậy thôi, mình trở lại mình thiền tiếp. Tại cái vị đang thiền hay quá, không có nên ngừng. Tiếp tục để mà tiến bộ. You want to continue, don't you? Continue to make great strides forward. Mình tiến bộ chứ, right? Okay, that's great. That's the wonderful part about the Chan Chi. Cái đó là cái đặc điểm của cái thiền thất. If you are willing to undergo the hardship day after day, nếu quý vị sẵn sàng mà chịu đựng cái khổ, chịu cái đau, ngày này qua ngày nọ, okay, you eventually create your own breakthrough. Rồi từ từ quý vị tự động sẽ phá qua cái tường. This is why the Chan school is called self-powered. Bởi vậy cái thiền tông mới gọi là tự lực. You see that? You develop your own power to break through. Bởi vì từ tạo cái sức, từ phát triển cái sức để mà phá qua cái sự trở ngại. It's not taught, you have to do it. Không phải là nói không, phải làm mới được. You see, there's a method behind it. Có một cái phương pháp đàng hoàng. Nowadays, you go to a Chan class, it's all talk, it's all theory. Như quý vị tới học cái lớp thiền, toàn là nói không. Okay, they talk about everything. They talk about all kinds of things, all the theories in the world, books after books. They can fill up books after books. You can go to the meditation section on the bookstore. You can find at least 100 different volumes. Quý vị chỉ vào cái tiệm sách thôi, kiếm sách thiền thôi là có thể kiếm được cả 100 cuốn sách khác nhau. They all talk about the theories of meditation. Họ đều nói về cái lý thuyết nọ. They talk about mindfulness. They nói về chánh niệm. They talk about meditation, healing cancer cells. Nó là thiền chữa bệnh ung thư. They talk about, meditation can bring more pleasure out of your life. Thiền nó đem nhiều cái hạnh phúc cho quý vị hơn. And no one talks about the pain involved in the real form of meditation. Đều không có ai
nói về cái khổ sở của cái căn của cái phương pháp luyện thiền tấn tông. The proper meditation training technique involves hardship. Thiền là phải khổ. Okay? You have to work hard. You have to endure hardship. Quý vị phải cực khổ. Quý vị phải chịu đựng, chịu đau. You have to endure pain. Okay? And if you do it right, then you will generate your own power to break through. Thành thầy nhắc lại, nếu như quý vị mà làm cho đúng thì quý vị tạo được cái sức, vị phát triển được cái sức để mà phá qua cái ải. You break through, you get what you're looking for. Quý vị tìm được các quý vị muốn. Whether you're looking for well-being, healing with your illness, hoặc quý vị kiếm cách chữa bệnh, you will heal yourself. If you're looking for insights, quý vị muốn tìm được cái trí huệ, you will obtain insights. Okay? You're seeking for pleasure and blessings and wealth. Quý vị kiếm tài sản, cái sung sướng, you will obtain pleasure and wealth. Okay? But you have to work for it. This is what the Chan school is about. If anyone teaches you meditation, says, it's no big deal. You don't have to work that hard. I don't know what kind of where they learn that meditation from. Meditation I learned from is hard work. Rất nhiều người dạy thiền của nói cái gì, đừng có lo, thiền nó dễ lắm, không có gì hết. There's nothing to meditation at all. It's very easy. You come to class and you feel good after the chant, after meditation class and so on. That's not real meditation. Người ta nói quý vị tới lúc thiền thôi, sẽ ra thiền xong sẽ thấy sung sướng, thoải mái, hạnh phúc này nọ. You feel happier. Yeah, and you can call your friend and tell them about it, and say, hey mom, I feel happy. Okay, xong gọi mẹ, gọi bố, gọi bà, nói là, ngày hôm nay tôi hạnh phúc dễ sợ. This meditation class is so great, I don't know about the other temple, they talk about pain and suffering and hardship. I don't go to there, I have no problem. This is what happened to my disciples, by the way. Học trò thầy như vậy. Okay, they came here. They came to me and learned meditation from me in a few years. They surpassed, they made tremendous progress. Học trò thầy tới thầy, học với thầy vài năm tiến bộ dễ sợ lắm. They've been studying other stuff like other meditation classes. They study external practices like Qigong, Tai Chi, yoga, and all those things. Học trò thầy đã từng đi học đã luyện khí công, đã luyện Tai Chi, đã luyện yoga, nó luyện mấy cái loại tu mấy cái thiền khác. Xong rồi tôi học cái thiền và học thiền với thầy vài năm. Every weekend they come to my class and they study and they go home and they meditate for an hour. Mỗi tuần tới chùa gặp thầy một lần, về nhà, về nhà liền ngồi thiền một tiếng đồng hồ. That's what they did, all of them. 1 hour meditation a day. And come to class on meditation class on the weekend. Làm như vậy thôi. Okay? And they made tremendous progress. Như vậy không mà tiến bộ như sao? And then one day I referred them to another temple. They said, "Oh my God, I come here, I feel so good. I don't have to meditate at all." Tới cái chùa kia, nói tới cái chùa này sao tôi tu mà tôi thấy không khổ sở như thầy. It's not as hard work as you are, and yet I feel much better. Không có cực khổ như thầy, không có gắt gao như thầy, mà trông thoải mái hơn. Would you like to go there, Mary? You want pay? Something wrong with you. So they came back to me and they tell all my other students, they said, you don't have to work as hard as the way Master YongHua says. You can go there and you
recite a little bit, you bow a little bit, you walk away, and you feel good. Nó là tới đó niệm Phật một tí, lại Phật một tí, xong đi về người nó lâng. You don't have to sleep, you don't have to eat. You don't feel sleepy when you sleep, even if you don't sleep that much. Ngủ ít mà người vẫn sung sướng. You don't eat as much, but then you're not hungry. Không ăn bao nhiêu mà vẫn no như thường. And I said, wow, that's a better way to practice. Họ nói như vậy phương pháp là tốt hơn. Okay? Yeah, but that's a low form meditation. Cái đó là đúng. Nhưng này cái loại đó là cái loại phương pháp tu nó thấp hơn một tí. Why is that? They don't realize they stop making progress. Họ không biết là họ đã thụt lùi. Họ không có còn tiến bộ. I'm very greedy for you. Thầy dạy cái gì là vì thầy tham cho cái gì. I want to teach you so that you keep improving. Tôi muốn cái gì tiến bộ. Because you're not improving, then you're missing out on a chance to get closer to enlightenment. Và nếu quý vị không tiến bộ, thì quý vị sẽ bỏ mất cái cơ hội để mà tiến gần tới hơn cái giác ngộ. Because my child, it's about enlightenment. Cái thiền quý vị, thầy dạy cho quý vị là cái giác ngộ. Thiền của giác ngộ. I want you to become enlightened. Thầy muốn quý vị giác ngộ. If you can't make it, I want you to plant the seeds for enlightenment. Và quý vị kiếp này mà không giác ngộ được, thì muốn giúp quý vị trồng những cái chủng tử để mà giác ngộ. Hoặc đi go to the Pure Land, hoặc quý vị về Tây phương cực lạc, you go back to go to Amitabha Buddha, trở về Tây phương cực lạc. You're gonna learn the same thing. You're gonna learn how to become light. Quý vị trở về Tây phương cực lạc, quý vị cũng phải học cái phương pháp để mà giác ngộ. Wherever you go, you learn the same exact thing teaching you. If your teacher happened to be Amitabha Buddha, he teach you about how to become enlightened. That too. Okay. Nếu A Di Đà Phật đi về mà tới dạy cái vị, okay, ngài cũng dạy cái vị chuyện đó thôi, cái phương pháp để mà giác ngộ. And along the way, okay, along the way, tới cái đường giác ngộ, you know that enlightenment. It's such a wonderful thing. Cái giác ngộ nó tuyệt vời đó. That it will, before you get there, trước khi quý vị tới đó, you have to become healthy. Quý vị phải khỏe mạnh hơn. Okay? You cannot become enlightened unless your body is healthy. Quý vị không thể nào mà giác ngộ trừ khi cơ thể quý vị nó khỏe. It's impossible. You cannot become enlightened unless your body becomes healthier. Quý vị không thể nào giác ngộ được trừ khi cơ thể quý vị nó khỏe. Impossible. You cannot become enlightened unless you're happier. Quý vị không thể nào giác ngộ trừ khi quý vị hạnh phúc hơn. That's impossible. Okay? If you practice and say, I'm getting closer to enlightenment, and yet I feel so bad about myself, I assure you, you get nowhere closer to enlightenment. Nếu có người nói với thầy biết không, con tu càng ngày tu cần tới cái giác ngộ, mà càng ngày con thấy còn khổ sở, càng bất hạnh, thiếu hạnh phúc, thì tôi nói quý vị không có tới gần giác ngộ đâu. Okay? And you say that, but what about wealth? It's important for my life that I be rich and wealthy. I take care of myself. I'm not a burden to anyone else. Hoặc về cái tài sản sao? Nói là vì tôi muốn giàu, muốn có tiền của cải. Tại vì tôi muốn làm phiền ai, tôi muốn tự túc. And you have to be rich and wealthy too. Okay? Quý vị phải giàu luôn nữa. Maybe not in money, because you look at me, I'm no richer at all. In money wise. Thì thầy phải nói chính là không phải giàu nhiều tiền hơn. Wealth has so little to do with money. Cái giàu đó nó không có liên hệ với tiền. You know, wealth is not about money. Cái giàu có không phải là tiền.
Wealth refers to, real wealth refers to blessings. Cái giàu có thiệt sự, cái phước của quý vị. Okay? If you have blessings, you will have money. Nếu quý vị mà có phước, quý vị sẽ có tiền. If you have money, you don't necessarily have blessings. Quý vị có tiền không có nghĩa quý vị có phước. Look at Mireya. She has no money, but she has blessings. I rest my case. Cái cô đó đấy, cô đâu có tiền đâu, nhưng có phước. I thought you were rich. She has to wait until she gets married into rich, then she becomes rich. It's different. Cái phước, có phước, có tiền phải là có phước. Do you know that? So many rich people don't have blessings because they're so unhappy. They're struggling so hard inside. Cái vị biết có những người giàu có, người ta có tiền nhưng là người ta không có phước. Tại sao? Người ta rất là khổ sở. They're struggling physically. Họ bệnh hoạn with illness. They're struggling mentally with worries. Họ khổ sở về tâm thân. Okay? So I'm telling you, back to the point here again. You get closer to enlightenment, you have to increase your blessings. Thành ra quý vị mà muốn tới gần giác ngộ thì quý vị phải nhiều phước hơn. No two ways about it. You cannot get enlightenment. You know, the Buddha is the most blessed person in this universe. Quý vị biết không? Đức Phật, một cái vị mà có một ngài có phước báo nhiều nhất trong vũ trụ này. No one can surpass him in blessings. Không ai mà có nhiều phước hơn Đức Phật. You think it happens overnight? Quý vị tưởng tượng nó xảy ra bỗng nhiên nó xảy ra như vậy. He has to keep on building it up. Ngài phải tích trữ từ từ. You see? He has to meditate. Okay? Among other things, phải thiền. Okay? Questions or comments? Tell me you disagree. Quý vị nói thầy không đồng ý để cho thầy nghe. Khoa đồng ý không Khoa? Thì cái chuyện đó là mình đâu có làm nhân nào mình ra tiền, mình chỉ có trí tuệ thôi. Now he says meditation. You don't make money off meditation. You just make wisdom. Objection. Người đó, ông thầy đó ông nói, yeah, go ahead, please object, my dear. I think money just come in when you are blessed. That's what he doesn't understand. But you don't get attached to the money. You just look at it, oh, it's coming in, oh, that's great. And then now you do good things about it. What he doesn't understand is that we sit here and meditate. Okay? What do we do for society? Nothing, right? And yet, why does people come and give us money to meditate? Give us food to eat so that we can meditate. Give us money so that we can buy things, buy incense, pay for electricity and all those things without us asking for it. So we're not making money? You kidding me? We're making money. He doesn't understand, that's all. One day he has his own temple and he understands. We're making money and yet we don't ask for it. We don't have to go and say, there's a hat I'm passing around just in case you don't know what it's for. That's what churches do to collect money from you. Do we ever do that? All the years we've been here before? All we do is cultivate. The mere fact of cultivating generates a lot of blessings. So we don't have to worry about material things. Sao con nói không có phước được giỡn, không có tiền được giỡn hoài. Vậy cho ai cúng tiền cho con trả tiền điện đây, trả tiền ăn đây, trả tiền nhà đây, trả tiền xe đây. Mình không bao giờ ngửa tay ra xin ai, không ai xin tiền ai. Mà tại sao tiền nó vào?
Từ đâu? You think that it happened just like that? Huh? Think about it. It's just like that. How come is that it happens now when we do nothing? We don't do anything for anyone. Okay? And yet people come and give us food to eat. Okay? Give me candy, give me chocolate. Hasn't happened yet this week so far, by the way. Okay? Why is that? You think it's a coincidence? Quý vị nghĩ bộ như nó xảy ra nó ngẫu nhiên hả? Just like that. Yes. I thought about this before. You know, if you go to the regular life, actually it's very difficult to just pay the rent and just survive. It's so hard. It's very hard, you know. That's right. The bottom line is people fear that if something happens, they can't pay everything for their kids. I think that's very basic fundamental. This is why we don't dare ask for anything from you, because we know it's very hard for you already. Okay? You don't have enough for yourself. How can we ask for anything from you? Thì cô này cô nói là thiệt ra trong cuộc đời thông thường người ta cực khổ, thậm chí khó khăn không phải là dễ. Ok? Thành ra cái chuyện phải lo trả tiền nhà, lo chuyện trả tiền xe, cho trả tiền con cái đó là khó khăn, đâu phải là dễ. Thành bởi vậy thì thầy biết cái chuyện đó, thành ra cái chủ trương thầy là không có xin ai gì. Tại vì quý vị đủ khó khăn. Ok? Yes. 有一位居士他要说。老师，我觉得刚刚老师要举那些例子啊，就是大我和小我的问题，私人和公家的问题。所以我们每一个人呢，要赚钱的时候，只是为我们自己。对，为我们自己，好像刚刚老师举例，好像贤哲。诗的时候，它是为了我们的整个大家，这个是小我和大我的问题。我觉得我们的每一个人呢，虽然是要赚钱，要生活上呢可以过就算了。对，那要求太多，要求享受的时候，那就越想就越贪。那个意念呢就越来越大，那个时候啊，就离我们的佛道就越来越远。What is the difference? Khác nhau chỗ nào? Yes, yo, what's the difference? Between you making money, going to work making money, and us meditating and making money. Khác biệt chỗ nào? Vì quý vị tự làm tiền lấy. Con nghĩ là về chùa làm tiền. What's the difference in you making money and the temple making money? Yes. Con nghĩ như thầy mới hỏi là ở ngoài lấy person họ make money là cho họ cần cái gì đó, hoặc là họ làm hơn cái đó. Ví dụ như giờ cái người tu người ta cần cái gì đó thì như thầy mới nói mình ngồi thiền, mình tụng kinh thì chú như nó có phước, mình giữ đúng giới thì cái phước nó quần trở lại cho mình là cái gì mình cần mình có. Thứ hai là chư thiên là phải giúp, cho nên mình không phải đi chạy dạy đi kiếm, nhưng mà mình chỉ kiếm đủ cái gì mình cần thì cái đó nó sẽ tới nữa. Yes, you figured it out already. I don't understand this, but I'm making money is like my personal needs, my own needs, Right. So for myself. Right. But temples making money feels like it creates kind of like blessing for other people. That doesn't sound right. It helps other people to betterment for their lives. So it's not just the selfish reason. Here's what happened to the venerable Wei Shan, Ngài Quy Sơ, Thiên Sư. When he let me tell you the story about Wei Shan
Chan master. He is the founder of our Wei lineage. Thì kể khi mình nghe cái chuyện cái đời của ngài, cái tiểu sử của ngài Quy Sơn, ngài sáng lập ra dòng viên ngưỡng của mình đó. This is where our chant comes from, by the way. Our chant technique comes from that lineage. Cái thiền chúng ta đang tu đó từ cái dòng đó ra. Okay. He was learning chant from under great master Bái Tràng. Ngài Quy Sơn đó là đệ tử của ngài Bát Trường Thiền sư. Bái Tràng is a disciple of Venerable Mã Dụ. Ngài Bát Trường Thiền sư là một vị đại đệ tử của ngài Mã Tổ. In the history of Chinese chant Buddhism, chant school, trong cái truyền thống của thiền tông, okay, there are two great masters. Okay, có hai that people often mention. Có hai cái vị thiền sư rất là nổi tiếng. They're both disciples of Mã Dụ, có hai cái vị thiền sư nổi tiếng đều là đệ tử của cái dòng của ngài Lục Tổ. One is Mã Dụ, okay, một ngài là Mã Tổ. The other is, anyone knows? Người kia là biết ai không? I'm asking you, do you know who the other person is? And you learn meditation. Coi như là thầy của Mã Tổ. He said, someone in Vietnamese said, no, that's a master of Mã Dụ. Six patriarchs have Hoài Rang, and Hoài Rang has Mã Dụ, and then the other. Yes? Look it up. Look it up. Because now it's time to use your iPhone. Okay? Yeah. Or your Android. Huh? Yes, little boy. So what did your mom say? What did she say? You forgot? Who is the other one? Xian Jie Shi. Who is the other grand Chan master? I know you never guess this. Thì biết chắc chắn ông này không bao giờ ông đoán ra được đâu. Bái Tràng is a student of Mã Dụ, right? Bái Tràng is a student of Mã Dụ, yes. Today it's so too difficult. This is important. How can you learn something appropriate unless you know where it comes from? You keep on learning about things and I learned meditation from this great Chan master, and said, where do you learn it from? You gotta be crazy. How can you learn from someone not knowing where it comes from? Vì học thì học phương pháp mình không biết học từ đâu ra thì chết, cái gốc ở đâu là cái gì chết. What if it comes from some kind of externalist? It says, you know. 赤子大师。赤子大师。不是。Okay. Huh? You know who it is? It's right on the tip of your tongue. Ông này phải biết. He should know. Of all of you, he should know. All of you. I ignore it, but he should know. Tất cả mọi người thầy cũng trách quý vị mà ông này phải biết. Yes? The question about teacher? No, the other. Mã Dụ is the famous one, and then the other one. The two grand masters of Chinese chant. You don't know? Oh my God! YongHua is under Mã Dụ. Ngài Tuyên Hóa là dưới cái trướng của ngài Mã Tổ. You see, the lineage have to trace it back to know where you come from, because all the great masters, all the proper masters who taught chant, they have their own lineage very clearly defined.
Tất cả những cái vị thiền sư mà đàng hoàng, ok, vị thiền sư mà chính tông đều có cái dòng của mình. They don't say that, oh, I'm a great meditation teacher. What I learned from? I learned by myself. Are you crazy? No such thing in China. Đừng có nói là ông thầy mà nói tôi học thiền tại tôi giỏi với sao tôi không cần thầy, là cái đó ông thầy đã thành tầm bậy. All the Chan masters traced back to their teachers. They recognize the teachers. Tất cả những vị thiền sư mà đàng hoàng đều công nhận thầy. Hả? Zhao Zhou 不是. Zhao Zhou is lower level. That's the next generation. Anyone else? Huh? Triều Châu. Tiếng Việt là Triều Châu, không phải thiền sư Triều Châu, không phải. Come on, you Chinese people, you should know. Yes. Huệ Nẫn, 不是Huệ Nẫn. Huệ Nẫn is 2 generations above that. Yes. Thái Chu Huệ Hải 不是 Đại Chu Huệ Hải, không phải. Huệ Nẫn is 2 levels above. The Grand Master of Ma Zhu. Huệ Nẫn says says to Hoài Rang, he says, underneath you will come a horse, will trample the world, because Ma Zhu happened to be a greatest debater. He beat up all the other debaters in China and whatever. Yes. That's it. Shu Tou. Everything sounds the same. Chinese words. Shu Tou. Shu Tou means stone head. Head of stone. Thạch đầu. Shu Tou. You got to know that, because Shu Tou is Ma Zhu teaches the 2 houses. Shu Tou grandfather the 3 other houses of the Chan school. Thành ra cái thiền tông người Hoa nó có năm cái tông đó, thì một tông bên từ Mã Tổ ra, một tông bên Thạch Đầu ra. It is so important. Ma Zhu and Shu Tou, ngài Thạch Đầu với ngài Mã Tổ quan trọng lắm độ. Okay. That's why you know that. Is it like CHIH? Shu Tou. SHI. Okay, so Shu Tou and Ma Zhu are the grand patriarchs of Chinese China. Tại ngài Mã Tổ với ngài Thạch Đầu là tổ của cái thiền tông người Hoa. Tại sao vậy? Tất cả phương pháp thiền tông người Hoa là từ 2 cái ngài đặt ra. So all the great Chan masters later on recognize it came from those two patriarchs. Tất cả những vị thiền sư sau này đều công nhận mình xuất thân từ 2 cái ngài đấy. Yes. They are both by Chan disciples. Actually, Shu Tou is Huang Bo. Okay. Anyway, so Shu Tou and Bai Chan. That's why you know they are so respected that no Chan master Chinese ever use those names again to call their pupils. Hai cái vị đó họ kính trọng đến độ họ không dám dùng cái tên đó. Những cái vị thiền sư đời sau này không bao giờ dám dùng cái tên đó. There's only one Ma Zhu, there's only one Shu Tou in the Chinese Chan. Trong cái thiền tông người Hoa chỉ có một Mã Tổ, có một Thạch Đầu, không có người nào khác. Because the Chan masters like to use their masters' names, the old names, to name their students. Những vị thiền sư thường dùng những cái tên của vị tổ sư đời xưa đó để mà gọi đệ tử mình, để trừ ra ngài Mã Tổ với ngài Thạch Đầu, không ai dùng cái tên tạo biết họ lớn quá.
They're too big of a great masters. So out of respect, it's never used again in Chinese Chan school. Thành trong thiền tông người Hoa không bao dùng hai cái tên đó. His teacher is Japanese, that's why he uses Shuto. Cái ông thầy thiền sư người Nhật mới gọi ông là thạch đầu. Vì in Chinese, we don't do that. You don't do that because it's disrespectful towards the one who taught you. Cái đó là thiếu sự cung kính với người thầy của mình, người tổ sư của mình. Korean teacher. See, that goes. So I've been blaming the Japanese. Actually, it's the Korean who messed it up. I don't know. You guys don't like Korean, and when I go to Korea, they don't like me because I'm following Chinese. Too much conflict. Okay, doesn't matter. People like, don't like. It's none of my business. Okay, so what happened is that the two lineages, Mazu and Shuto, and có cái dòng nhớ vậy. So you have to remember the two names, Mazu and Shuto. They are important names. You want to learn Chan, that's the two names you have to remember. And trong cái thiền tông người Hoa, okay, cái có ngài thạch đầu, okay, với là ngài Mã Tổ, hai vị thiền sư nổi tiếng rất là quan trọng. I don't know how we got there, but that's it. Okay, that's all I want to talk about today. Tối nay thì chỉ muốn nói chuyện đó thôi. Oh, I want to talk about Wei Shan. Yeah, okay. You guys have got lost all these names. Okay. So what happened is that Mazu have one of Mazu most famous. Mazu has a lot of disciples, and one of his more famous disciples is Bai Cha. Mã Tổ có nhiều cái đệ tử thiền sư rất là nổi tiếng, rất là giỏi. Nhưng một trong vị nổi tiếng nhất là Bách Trường thiền sư. And Bai Cha was a teacher of Wei Shan. Ngài Bách Trường thiền sư là sư phụ của ngài Quy Sơn cái ngài mà của dòng quy ngưỡng mình. So Wei Shan is the founder Chan master of our lineage. Okay? It's important to remember these things. Okay? If I teach you the wrong things, okay, then it's the master's fault. Master Wei Shan's fault. Và nếu thầy dạy trật là lỗi của ngài thiền sư, because he didn't guide me properly. Tại vì ngài Quy Sơn không có giúp thầy hiểu rồi. See, that's the advantage of sticking and being truthful to your lineage. Cái đó là cái vị biết không? Cái lời của mình tu theo đúng cái dòng đó. Tại vì nếu mình có trật, các tổ sư tới giúp mình chỉ cho mình. Okay, because they are watching over us, and if I do something wrong, they come and make suggestions to me, make corrections. Okay. Because this is not my Dharma. Cái này không phải là pháp của thầy, cái là pháp của dòng quy sơn. Okay, this is the Dharma from that lineage. I didn't create anything. Thầy có chế cái gì mới nữa? I didn't invent anything new at all. Okay, so far so good. So here's what happened. Wei Shan was studying under Bai Chan. Chan master, thì ngài Quy Sơn đó là đang tu dưới trướng của ngài Bách Trường thiền sư. One day, Bai Chan master has a visitor, an old monk, an old wandering monk. Từ hồi xưa đó, thì ngài Bách Trường thiền sư mới có một cái người bạn, một cái người thiền sư khác, một người thiền sư đi lang thang. This is a wandering monk. Okay. He calls on Bai Cha and say, hey, listen, my friend, over there I've been walking around, I found a mountain that was very, very good for meditation. Ông thiền sư đó mới nói là, ngài Bách Trường, tôi đi lang thang, cái trong đường đi lang thang tôi thấy được một cái núi đó, nó tốt vậy sao? Nó tốt cho thiền. It's a very good place to teach Chan. Chỗ rất là tốt để mà dạy thiền. Okay.
You have to find the proper place to teach child. Tôi kiếm cái chỗ đàng hoàng mới dạy thiền. You think it's a haphazard ý tưởng chuyện cơ khơi hả? You have to find the right place before the students can learn chant properly, mới dạy được học trò mới học được. So Bái Trang back then Bái Trang was in his 80s already. Hồi đó là ngài bắt đường là phải 80 tuổi rồi. Bái Trang said, okay, tell me what it is, I go. Ngài bắt đường này sư nói, okay, chỗ nào tôi đi. And the old monk, wandering monk, he says, no, it's not for you. No, không phải, cái đó không phải you. Why not? Bái Trang says, ông thiền sư nói, không phải khu của thầy đó. Các trưởng mộ tại sao vậy? He says, you are a bone teacher. Ngài á là xương. This mountain is flesh. Cái chùa, cái núi là núi thịt, không phải núi xương. And therefore, if you go there, you can only teach about 1,000 students. Thành nếu như ngài bắt trường thiền sư mà qua bên cái núi đó mà dạy thiền, mở trung tâm mới đó, thì dạy được 1.000 người thôi. 1,000 students, that's it. That's all you can teach. Whereas you find a monk who is the flesh monk, nếu kiếm một ông sư mà gọi là ông sư thịt đó, flesh, yeah. Like beef steak. You're wondering what flesh means. Flesh? Yeah, beef steak, Kobe steak. Flesh, rô. Like this? Yeah, like beef steak. Okay? And he says, if you find a flesh monk, he can teach about 1,500 students. Nếu kiếm một vị thiền sư mà thịt thì dạy được 1.500 người. That's what it says. That's all it says on the record. It's a flesh monk. So Bái Trang is, his makeup is a bone. Okay? Cái ngài thi bắt trường, cái bản tính của ngài là xương, meaning is harsh. Okay? He's hard. Bone is hard. Cái xương là nó cứng. So the teaching is hard. Cái cách dạy nó cứng. Whereas the flesh is sometimes hard, sometimes it's soft. Cái thịt thì lúc nó cứng, gồng thì nó cứng, mà không gồng thì nó mềm. You don't tense up, then the flesh is soft. You tense up, the flesh becomes steel. Okay? This is more for me. Okay? So it says you find a flesh monk, he can cross over 1,500 students. So Bái Trang says, is there such a monk in my students? He said, oh no, there should be one. Trong thiền bát trường thì nói, ủa, trong cái trướng của tôi có thầy thịt hả? Có chứ. So who is it? Hỏi là ai vậy? He says, the old monk says, let me take a look. Let me see. Để tôi coi thử. So Bái Trang called everyone in. Why? He hit the drums. Đánh chuông đánh trống, tụ họp hết tất cả. Back then in a Chan temple, Bái Trang set up the rules. He said when you hit the drums, then everyone congregates. Hồi xưa ngài Bách Trường đặt cái luật là lúc đánh cái trống cái đại trống. See what happened in all the Chan schools. Have these humongous drums. Okay, when you hit the drum like that, everyone comes. Doesn't matter what you do, you drop everything, you go. Thành nên cái trống mà nó lớn như vậy đó, ok, mà đánh như vậy tất cả chỗ nào bất cứ người trong chùa đều bỏ hết chạy trở vào cái đại điện để mà họp lại. This is what happened because back then it's a mountain, it's a big mountain area, so people might be working at a temple, might be working in a field. Okay, so when they hit the drum carries very far. The drum is big enough so that within the temple property, within the mountain, you can hear the drum. Cái trống nó lớn rất là quan trọng. Cái trống lớn là tại cái chỗ thiền gì đó, thiền viện đó, họ lớn quá nó có cái dãy núi luôn. Họ phải kiếm cái trống lớn thiệt lớn, mà có cái trống gì tất cả mọi người trong cái núi đều nghe, họ tụ họp. So they got together
And so the old monk look and say, yeah. Bái Trang said, oh, this is my first number one student, this leader of the assembly. Bát trưởng nói, giới thiệu cho ngài biết, đây là vị thủ lãnh của đệ tử tôi. Would he do? Okay. Thì ngài Bát trưởng mới nói vậy, cái ông này có được không? The old monk says, can you say something? Can you cough for me? Cái ông già thiền sư mới nói, ông nói vài câu, ông ho tôi nghe thử. So the Hoa Lin, the leader of Bái Trang, he's sort of like the number one, the number two monk in the Chan temple. Ngài Hoa Lâm là giống như là vị thứ nhì đó. Thứ nhất, number one is Bái Trang, number two is Hoa Lin. That's it. Từ xưa như vậy đó. Ngài Bát trưởng thứ nhất, thứ nhì là Hoa Lâm. Okay. So the old monk said, the Hoa Lin Chan master said, cough for me. So I did, and the old monk says, no, you know it. Thì ho một cái, thì ông Hoa Lâm ho, ngài ông già thiền sư nói không phải ông này. So the governor asking, and then back then, Wei Shan was the kitchen manager. Hồi đó ngài Quy Sơn là làm điển tọa, điển dô phá sư. He manages the kitchen, meaning that people bring food to the temple, and he receives it. Okay? Điển tọa cái nghĩa người mà đem đồ ăn tới, người đó phải đưa gặp nhà sư đó. This is what happened in Chan temple. When you bring food to the temple, you're supposed to see the điển dô phá sư. Lúc quý vị đem đồ ăn tới, phải gặp cái ngài điển tọa. Is one of the more important functions in the temple. Điển tọa pháp sư, một trong địa vị rất là quan trọng trong chùa. Why? Because he handles the food. Tại vì ngài lo cái chuyện ăn uống. So he manages the resources so that nothing goes to waste. And then không có phí đồ ăn. If he has too much food, he will ask and do a special Dharma ceremony to give it away. Như nếu đồ ăn nhiều quá, thừa quá, thì ngài sẽ làm cái lễ, làm cái pháp để mà bố thí đồ ăn. So he is very important function. Okay, he makes sure the food we eat is pure. Cái quan trọng cho của ngài là ngài về cái đồ ăn của mình ăn nó thanh tịnh. What happened is that you don't realize cái việc biết trong cái chùa đồ ăn nó quan trọng dễ sợ. The food we eat in the temple is critical, is very, very important. Because if you eat the wrong food, it has a very adverse effect on your cultivation. Tại như nếu như cái việc ăn mà đồ ăn tầm bậy thì nó có ảnh hưởng rất lớn lao, rất tai hại cho việc tu hành của quý vị. Did you know that? If you eat the wrong food, it affects your cultivation. Ăn đồ ăn bậy là tu. So for example, the điển dô phá sư, ví dụ một cái vị điển tọa pháp sư đó, he makes sure we use no MSG in the food. Thứ nhất, không được dùng vị tinh. Okay, cannot use MSG. 不可以用味精，不可以，因为这味精在thì就是毒嘛，tại vì cái vị tinh nó là độc. When you eat味精, then your body is poisoned. So when you meditate, you need to get rid of the poison before you can make progress. Vì thiền, với ăn vị tinh vào là nó độc cái cơ thể quý vị. Thành ra quý vị lúc thiền phải xóa cái độc, trục cái độc đó mới tiếp tục tu được. Yes, so instead, if you eat Wei Jing when you do a Chan Chi, you regress. Quý vị ăn một vị bột ngọt vị tinh trong lúc thiền thất là quý vị sẽ thụt lùi. If you eat onion and garlic, quý vị ăn hành ống tỏi, same thing. You regress. Quý vị ăn ống tỏi sẽ thụt lùi. That's why the Dian Zhou Fa Shi, that's why the kitchen manager, he makes sure that the food we use for cooking, that's for serving on the table, is always pure. Thành cái người điển tọa pháp sư đó, là chắc tất cả đồ ăn mà dọn trên bàn cho các sư ăn là đều thanh tịnh. No garlic, no onion, không được hành, không được tỏi.
Yes, Why not garlic? I mean, because it tastes good. it's good for the body too, but I don't understand. It's not good for your body, contrary to popular belief. It's not good for you at all. Yeah, the doctors don't know any better. Cái mà đúng ăn ăn tỏi, ăn ăn tỏi rất có tai hại cho cơ thể. It's very bad for your body. Very bad. You just don't know, that's why. Quý vị không biết thôi. But everything we have, most of the food we have out there in restaurant have onion and garlic. There's nothing you can do about it. It's called mass poisoning. Quý vị thấy không? Cái hành tỏi nó hại dễ sợ lắm. Thành tất cả khi ra đồ ăn ngoài tiệm ăn đều có hành có tỏi. Cái đó là nó đang đầu độc mình. Dễ sợ. Every time I go out and eat in a Vietnamese vegetarian restaurant, it's garlic and onion. Và ăn một cái đường ăn chay Việt Nam, ăn hành tỏi. And when you go to a Chinese vegetarian restaurant, tới một cái tiệm ăn tàu, then there's no onion and garlic. Okay, but there's waiting. Không có hành tỏi tiệm ăn tàu, không có hành tỏi. Nghĩa là có bột ngọt. Waiting, they put a lot of waiting. It doesn't matter. Don't tell me everything, because if he knows everything, he doesn't eat anything anymore. All the Chinese vegetarian restaurants, as far as I know, except for a very rare, they all put waiting in there. For everybody's information, they say no MSG and they have similar, Yeah, not MSG, but Yeah. it's actually the same thing. yeah. It affects the same way. It's kind of ridiculous. MSC is old school. Now they have they put different more names. MSG and then they put something even worse for the body. Yeah. There's more editing. There's more. By the way, you Koreans are better off. The Japanese, the poison themselves MSG. Everything you have in Japanese, cookies, cookies, candies, ice cream, they all have MSG. It's amazing to me that the Japanese are so strong in Zen and they don't realize it. It's nonsense. How can you use so much MSG in the food? You poison your entire population. MSG is very toxic. Cái bột ngọt đó, nó độc dễ sợ. MSG is very toxic. Do Mexican people use MSG? Of course. Quite a bit, right? Quite a bit. It's mass poisoning. Okay? Especially the Chinese temples. You go to a Chinese temple, okay? They serve MSG. Why? Because it tastes better. Even Master Shinhua's temple. Oh yeah, Master Shinhua's temple, because they bring these Chinese people in to cook for them, and in order to make the food taste good, they put a lot of MSG. But they don't use MSG because sometimes it's like a sauce. They contain it and they. I tried once. I went to Master Shinhua's temple in Canada, and I heard about MSG and said, could we stop doing MSG for a change? So they stopped, and the following week I said, let's put MSG back in again, because no one eats it. If you don't put MSG in there, the Chinese will not eat it. You have so much left over. So the following week I said, okay, MSG it is. It tastes better with MSG, period. Đấy không? Bột ngọt để vào nó ngon lắm. Không có thiếu bột ngọt nó không ngon như thường. Phải cái bà này ở nhà nấu toàn bột ngọt không? You all put MSG at home, right? Yeah, but it's this woman here. Yeah, I made it. Okay, anyway, so you see, it's so important that in a Chinese school, the Điển Dô Pháp Sư is very critical. Thành cái ngài Điển Tọa Pháp Sư trong cái chùa rất là quan trọng. Because we cannot function, we cannot cultivate unless we eat the proper food. Thành cái ngài Điển Tọa Pháp Sư rất quan trọng, tại đồ ăn đúng, mình tu mới được. I noticed, for example, the Vietnamese came here and they would bring these hot sauce. Những người Việt Nam tới và đem những cái chai đồ ăn, Sriracha, whatever.
and hot sauce, stuff like that, Louisiana hot sauce, whatever. Very tasty. Look at the label, garlic. Mấy cái bà Việt Nam mà tới ăn á, thầy để ý rồi, đem mấy cái chai mà đồ mà bả chai mà tương ớt mà trong đó có hành có tỏi rồi. Để ý dùng. Please pay attention. They keep on giving me that. So master, try this. It tastes better. I said, okay. Oops. Yeah, it takes 3 days to get rid of it, to cleanse your body. It takes 3 days. You set you back 3 days. Yes. I watched a documentary talking about the corn syrup and cornstarch, and there are a lot of like lactose in these things that are in the processed food. And some of the scientists, they are talking about how toxic it is because it's addicting. In transport, would they consider it to be violation to precept because it's kind of addicting and like drug? Do you think it's considered to be? Yeah, you use a lot of additives, lots of preservatives. There's no good. The food is good by itself already. There's no need to add a lot of preservatives. Okay, and chemicals. Okay, and here I want you to pay attention now. When people bring a hot sauce, please don't pour it on mine. Là cái gì nhớ, người ta đem cái đồ ăn bằng tương ớt vào, đừng có đổ vào cái tô của thầy nhá. You put it on yourself, don't put it on mine. Okay. Let's make a deal. So the Wei Shan, which is the Dianzhou, the kitchen manager, was asked to cough. He coughed. Nên hỏi ông già sư vậy thì sư ông hỏi cái ngài Quy Sơn ho thử, ho cái đúng rồi. So that's him. Yeah, he'll do. The old man says. The old monk says. So Huan said, wait a minute. That doesn't sound right. I'm the number one. How can you choose a low guy? Ngài Hoa Lâm Thiền Sư nói là đâu có được, tôi là cao nhất, tôi là cao, địa vị tôi cao nhất, sao chọn người thấp vậy đó? Okay. Hoa Linh said no, that's not right. So the old man said, okay, then let's ask Wei Thổ Bodhisattva. Ông già mới hỏi, vậy không tin là để hỏi ngài Vi Đà Bồ Tát, this guy. Book thumb. So he said, let's draw. Let's draw the name. So to put in the names of that Hua Li, okay, and then put in the names of Wei Shan. He gave a bunch of names of Hua Li and one name of Wei Shan, and asked Wei Thổ Bodhisattva book thumb. So lúc thumb ra thì tên ngài Hoa Lâm đệ nhất đó, sau là ngài Quy Sơn rút tâm ra. Pull 3 times. Each time is Wei Shan. Bốc 3 lần đều bốc ra Quy Sơn Thiền Sư. So far so good. I'm relating you a spiritual thing. You think that what we do is so ordinary? No, it's a big picture. Thành cái gì như cái chuyện mình chuyện tu pháp linh thiêng, pháp tầm bậy đó, chứ phải mà làm chuyện tầm bậy tầm bạ đó. Okay, and so Bai Chang, the abbot Bai Chang says, so what is in Holland? Are you convinced? Thì ngài Bát Trường rất là từ bi. Bai Chang is very compassionate. Yeah, look at Holland. Are you convinced now, Holland? Ngài Bát Trường mới hỏi đệ tử mình, Hoa Lâm Thiền Sư, ông có đồng ý không? Ông tổng phục chưa? Hoa Lâm, no, it still doesn't make sense to me that I'm the wisest and yet he's only a kitchen manager and you send him and you don't send me. Thì ngài Hoa Lâm Thiền Sư mới than phiền đó là con á, bạch sư phụ, sư phụ con coi con là đệ nhất, có trí tuệ nhất, mà sư phụ là sai một cái ông đầu bếp đi, là cái nó không công bằng cho con. It's not fair to me, master. Okay, so
Bái Trang said, okay, then come. Bát Trường thế được. So we brought him to his chambers. This is private now. Bây giờ cái chuyện giữa vài người với nhau thôi. Okay. So he brought in the old man. Đem cái ông già Bái Trang, Quế San and Hoa Lý. 4 người đi vào phòng của ngài Bát Trường Thiền Sư. Okay. So far so good. Quế San, Hoa Lý, Hoa, flower, Lý, forest, Hoa Lý. Okay. Bái Trang, Hoa Lý, Quế San, and the old monk. The old monk is I don't know his name. Okay. And they got there and said, okay. Bái Trang, because this is called a test. Bái Trang pointed to a pure vase. Ngài Bát Trường Thiền Sư chỉ vào cái bình, cái tình bình. Pure vase, what's a pure vase? Do we have a pure vase in our temple? No, we don't. This is a pure vase right there. Thấy ngài Quan Âm Bồ Tát không? See One Yin Bodhisattva? He's holding a pure vase right there. That's a pure vase. Jing Bing. Jing Bing. Okay? So Bái Trang pointed to the pure vase and asked Hoa Lý. Asked Hoa Lý first, and Wei Shang waiting outside. Thì 3 người vào trước. Ngài Quy Sơn đợi ngoài. Ngài Bát Trường mới hỏi Hoa Lâm, without calling this a pure vase, what do you call it? Ngài Bát Trường mới hỏi, nếu đừng có gọi cái này là tình bình thì gọi là cái gì? So Hoa Lý, ngài Hoa Lâm mà mới trả lời. He answered, surely it's not wood. It's not a wood. It's not a wood bowl. Thì ngài Hoa Lâm Thiền Sư mới trả lời nói, thì cái đó không phải là cái then bằng gỗ, chắc chắn phải là cái then bằng gỗ. He humored. Ngài dùng trí, ngài nói cái chuyện khôi hài với sư phụ mình. Okay. So when they called, so he left, and so they call in Wei Shan, so họ gọi cái ngài Quy Sơn vào. Okay, all 3 nuns are watching, and Bái Trang asked the same question. Say, Wei Shan, without calling this a pure vase, what do you say? Thì ngài Bát Trường mới hỏi, này Quy Sơn, nếu không gọi cái tình bình này là tình bình, không được dùng tên là tình bình, thì con gọi nó cái gì đây? What do you call it? What did Wei Shan do? Wei Shan walked over to the pure vase, okay, and kicked it and smashed it. Ngài Quy Sơn bước tới cái tình bình, đá một cái kình nó bể, nó nát bét. Okay, and the old man and Bái Trang says, very good, very good. Ngài Bát Trường với ngài ông già đó gật gù. Thấy chưa? I proved to you, Hoa Lý, that Wei Shan has more wisdom than you. Thì họ mới nói, ông thấy chưa? Cái ông điện tọa pháp sư này chứ hề ông cao hơn. That's why we sending him. Bởi mới gọi ông đi. Okay? He's wiser than you. He has more wisdom than you. Any questions about this? Ai thắc mắc gì không? You understand it already? Quý vị hiểu hết rồi hả? Boy, your John skills are excellent. Quý vị công nhận cái công phu thiền quý vị cao. Yes, sir. When I first read the story, heard the story, I couldn't understand what it's about. Nghe câu chuyện thầy đâu có hiểu gì đâu. Bây giờ quý vị nghe, quý vị hiểu ngay. Now you hear from my own mouth and you understand it right away. Impressive. Very good. Okay, moving on. Không được kêu tịnh bình, tức là không được kêu tịnh bình vậy ngài đá để cho nên không có phải tịnh bình nữa, ngài không được đá. He said, if he kicked it and to break it, then therefore is no
longer a pure vase. Is that what the meaning is about? Có phải như vậy không? Trật. Anyone else? Miss Mexico. No? Más o menos? Yes? Anyone? Can you explain to me why? Why did Wei Shan pass the test and Hoa Lin fail the test? Tại sao ngài Hoa Lâm bị rớt mà ngài Quy Sơn lại được chọn? Tại sao vậy? Because Hoa Lin wasn't enlightened, but Wei Shan was enlightened. Tại vì lúc đó ngài Hoa Lâm chưa giác ngộ, mà ngài Quy Sơn đã giác ngộ rồi. Because Wei Shan was enlightened already, and Hoa Lin was not. He was enlightened already. Why? Tại sao vậy? Because Hoa Lin was using his brains. Tại ngài Hoa Lâm đang dùng cái trí mình để mà trả lời. He used his brains, his reasoning to answer the question. Whereas Wei Shan used his wisdom to answer the question. Ngược lại, ngài Quy Sơn dùng cái trí huệ của mình để trả lời. What's the difference? Hoa Lin still sees it as a pure vase. He still sees it as a pure vase. Okay? Tại vì ngài Hoa Lâm vẫn nhìn đó là cái tịnh bình. Whereas Wei Shan sees it as empty. Ngài Quy Sơn nhìn đó là không có gì hết. That's why he broke it. Ngài không coi nó, ngài coi nó là không. He sees it as empty. That's why he broke it. There's nothing there. The significance of breaking the pure vase signifies that there's nothing there. It's not a pure vase. Okay? It's nothing there. He penetrated the principles of emptiness of the Dharma. Ngài làm bể cái tịnh bình. You understand that? Ta wu tao 那个以接法都是空，没有平静静bình. Okay? Nó không có tịnh bình tại tất cả nó đều không. Cái bình nó là không có gì hết đó. When you become enlightened, you're not attached to anything. Quý vị giác ngộ rồi, quý vị không còn chấp được như vậy. Okay? So that's the proof right there. At that point in time, Wei Shan was enlightened already. Thành cái đó cho quý vị thấy, cái lịch sử cho quý vị thấy, ngài Quy Sơn đó, trước khi mà đi ra chùa đã giác ngộ rồi. So far so good. Lưu Trinh, có gì mà hỏi hỏi không? Any problem with translation? No. Okay. Here's why I'm coming to this point. And he went over to the mountain. Rồi ngài đi qua cái núi đó, cái dãy núi đó. Long and far away. Đi xa lắm, đi qua dãy núi xa lắm. Okay. And he found out the mountain is very tall. Khám phá cái núi nó cao dễ sợ. So he climbed to the mountain. Đi lên cái núi. And he sat down. He found a place. He sat down and meditated. Tìm một cái chỗ ngồi xuống thiền. I'm sure that most of you would find a place, and Hoa would probably say, "Okay, let's start living. Okay, let's start build a hut." Thì chắc chắn đa số quý vị mà tới chỗ đó tìm cái chỗ để mà ở, right? At least you build a hut for yourself. You find a cave or something, right? And kiếm một cái hang hoặc mình xây một cái chòi để mình ở. This man here sat down and meditated. Ngồi xuống. Meditate. Yeah, he's tired. Very good. A lot of climbing. And after he recovered, he built a hut? No, he didn't build a hut, my friend. Okay? So when he's hungry, what happened when he's hungry?
Lúc đói thì sao? Where does the fruit come from? Sometimes you can't find Monkey. Yes? Even in Mediterranean, we will have this dinner. Nancy, your imagination is just too wild. Nhưng mà nói mình thiền mình đủ no rồi, nó vừa phải thôi. Chan masters get hungry too, you know. Eat one time a day. Maybe more. One time a day still is a meal. He was fasting for a few days. No, he has not. He wasn't fasting. Bây giờ học bà thầy, cái này mà con nghe con má mà ngày xưa kể lại bên Trung Quốc đó, ngày xưa là tiên Phật ở không, cái người ta nó làm ác quá cái từ lấy tiên đâu với Phật người ta chuyển đi xa. Chứ ngày xưa là Trung Quốc nó là tiên Phật không. Thấy có thấy để bây giờ nghe thầy nói mấy người mà thiền sư rồi này kia, cái Trung Quốc đó thì khánh tăng nhiều lắm. Nhiều lắm. Lots of sage monks in China. Lots of them. Tremendous. It has a highest concentration of recognizably enlightened monks. More than any other country. Bên Trung Quốc có nhiều cái vị thánh tăng nhiều hơn tất cả những nước nào khác. Any other country. Con có nghe mấy người mà đi Trung Quốc là chơi mấy người lớn tuổi với người ta già rồi đi Trung Quốc chơi. Vì khi bà kể cái mấy bà thì không biết kể cho mình nghe, tại mình có đọc qua tin mình cũng phải hiểu chứ không. Nó tự nhiên cái sao mà nó ngộ, muốn cái gì cái tự nhiên cái có được. Mà Trung Quốc mà mình nó đâu có giống mình ở đây đâu, đi một con đoạn đường nó xa núi rồi không à. Mà tự nhiên cái mình nói là mình muốn những cái bánh đó để mình cúng đến chút con ta cái bánh đó tại chút mình cho mình để mình bị cúng hay. Yeah, we have a lot of responses in the history of China. We have many enlightened monks in the records. Okay. So when he's hungry, okay, he ate the fruits, not the grass. We cannot digest grass, by the way. Fruits first, right? He said no. Right? The squirrels bring him some food. The monkeys and the elephants brought him offerings of fruits. Seriously? Why bị khỉ nó đem vào? How come elephant is in the mountain? The monkeys brought him a lot of these dao, the tao, the fruits. The monkeys brought a lot, and the elephants. I believe the elephant brought a lot of sugar cane. Hình như voi nó đem tới mấy cái mía thì phải. Trong mùa mía chừng nào mới có? I'm asking her, when are we going to have sugar cane? She says, November. But how can a sugar cane on a mountain? Wild sugar cane. And that's why you need that trunk of the elephant to pull it up and bring it to him. I'm kidding. I don't know what the elephant offered. You should not believe everything I tell you. Thầy kể chuyện gì vui thôi, cái gì nói gì cũng tin kỳ cục. Cái mặt mới khờ, mặt lớn, you all look like a mature and wise people. You believe everything I tell you. How horrible. So the point here is that he did nothing to take care of himself. Các quý vị thấy cái ngài thiền sư dễ sợ, không làm một cái gì hết để tự lo cho mình, không làm cái gì hết. I read a history, I was so impressed. Tôi đọc cái chuyện thì khiếp. When he was at the temple, he took care of the temple. Khi mà ở chùa, làm việc cho chùa. When he left on his own, he did nothing to take care of himself.
Ở chùa thì làm giá công làm việc cho chùa, sốt sắng làm việc cho chùa. Bỏ chùa đi ra một cái lên cái núi, okay, by himself, didn't do a thing for himself, không làm cái gì, dễ sợ. He just meditated, chỉ thiền thôi. For yes. So how can next generations know about his story? Hang on. He meditated for 7 years. 7 years by himself. Ngồi thiền 7 năm trời. He's enlightened, remember, he enlightened already. And he made it for seven more years. Và giác ngộ rồi, lên núi đó ngồi thiền 7 năm trời. Okay. No hut, no cave, no field. He's not planting anything. Không có nhà, không có cửa, không có hang, không có trồng trọt cái gì hết. So he survived on fruits and whatever wild nuts that is offered to him. Anh cho trái cây, mấy đồ chim tới, the birds bring him fruits, he eat it. Bring him nuts, he'll eat it. Squirrels bring him nuts, he eat it. Chim chóc nó đem tới đào thì ăn, sóc nó đem tới trái cây, mấy cái quả, mấy hạt thì ăn. Think about it. Isn't it incredible? And after 7 years, not a single soul showed up. 7 năm trời, không ai biết không ai tới. Not even his teacher. No one. Không có một ai tới. And one day he stood up and said, "Oh my God, my legs, they hurt so much." Đứng dậy, cái chân trời, chân sao nó mỏi quá. Okay. And he took a stroll. Chân mỏi quá, mới đi dạo. Okay. Took a stroll. Đi dạo thử. He walked down the mountain. Đi xuống. Then he suddenly realized that the mountain is surrounded by tigers, leopards, snakes, wolves, jackals, you name it. Mới thấy là cái núi là toàn là rắn, toàn là khỉ, toàn là cọp, toàn là sư tử, toàn chó sói không. That's why no one dare come up. Bởi vì không ai dám lên đấy. No one. It's too dangerous. No one dare come up. Không ai dám lên hết. Then so he says, no wonder. For 7 years I didn't see anyone. 7 năm trời mai tới mình. So he says, but you know, since my teacher told me to come here to teach living beings, you know, I'm not. Ông thầy tôi nó sai tôi đây để dạy học trò. And if these beings prevent me from doing that, then they might as well kill me. Nên mới nói nếu nhìn con cọp con báo này mà nó muốn nó cản trở tôi thì tôi sống làm gì nữa. Kệ nó muốn giết là giết. Let him kill me. So walk down in the midst of them. Đi xuống. And guess what? They all dispersed. Đi xuống một cái tụi nó rách, nó chạy ra. Dễ sợ. See, I would recite a mantra first. Thầy thủ cái chú rồi. Thầy phải thủ cái chú before I walk. Okay, mình phải tụng cái chú mình mới dám đi. Okay, or I say, Hoa nhìn, please don't let me eat me. Thầy nói, có thêm Bồ Tát đừng để cho nó cắn con, tội nghiệp con. Okay, remember Hoa nhìn, I have work to do. Nhưng mình xin cầu cứu con ông này, không có đâu. He walked out. Total selflessness. Hoàn toàn không tiếng ngại. Isn't it beautiful? You read his story, you think it's a casual thing, but it reflects his state of mind. Cái câu chuyện nó rất là giản dị, nếu cái đọc nó đọc nhìn kỹ mới thấy cái ý nghĩa của câu chuyện. Ngài không có một cái ngại. Yes, sir. He's not afraid for himself. He's not worried for himself. Không tự lo cho mình. Không có gì mà tìm cái tư lợi cho mình.
Yes, sir. You know, amazing. And after that, then people came from Mã祖. Đó là ngài from Bãi Tràng, để được ngài Bát Trưởng mới tới đó. And one guy came, Đa An, một cái ngài thiền sư đó gọi là Đạo Đại An, nói, he says, I will come here and help you. I'll be your kitchen manager. Tôi sẽ làm điển tọa pháp cho ông. I will be here with you until you have 500 disciples, then I go. Thiền sư tôi nói, tôi làm đầu bếp cho ngài cho tới khi ngài có 500 vị đệ tử, tôi sẽ bỏ ngài tôi đi. Nói trước, I will leave you when you have 500 disciples. No one there. Hồi đó không có ai hết. No temple, no nothing, no water to drink. Không có nước để mà uống. No things to eat. Okay? And he says, I will be your kitchen. No food to eat, nothing to cook, no pot, no pans. And he says, I'll be your kitchen manager for until you have 500 disciples. And later, an official came, the Prime Minister Pasio came and gave him money to build himself a temple. Sau này ngài Pasio, một cái vị tể tướng mới tới, tình nguyện xây cái chùa, cái đạo tràng cho ngài, because he wouldn't build it himself. What is my point? Ý thầy là sao? In answer to your point, and I know it took me about 45 minutes to get there. My point is what you just said. Lay people, you take care of yourself. These enlightened beings, they don't. They take care of others. Thành cái Ngài nói, trả lời cái ông người này nói là tôi, người phàm phu, tôi tự lo, tôi tự mưu lo đấy, mưu lợi cho mình. Còn mấy người tu đó, người ta không lo chuyện đó, ta lo cho đại sự, ta lo cho đại chúng. Thì đúng, thì nói đúng. Okay. You see, for Wei Shan Master, cho ngài Quý Sơn đó, he doesn't need a temple. Why would he need a temple for? Ngài Quý Sơn đâu có cần cái chùa đâu. He's fine. He lived for several years without a temple, without anything, without pot, without any pans. Không có lò, không có bếp, không có lửa, không có gì hết. 7 năm trời. Đâu sao? Tại sao bây giờ mình xây chùa làm gì? Why we need now? Why we need a temple for? The temple only came because he was teaching others. Cái chùa nó tới là vì ngài phải cần dạy người khác tới. See that? So that you cannot say that he's not rich, he's not blessed. The fact he has a temple that has come from his blessings, right? Không thể nói là ông có, ngài Quý Sơn không có cái phước, có một cái của cải, có phước mới có của cải, sao không có của cải, có cái chùa sao nó có phước được? Yeah. So what happened is the difference between ordinary people and the monks is that the ordinary people, you work for yourself. That's why you get all these assets. The monks get these assets in order to help others, not to help themselves. Okay? Cái người phàm phu là cái bị làm của cải, làm tiền làm bạc để làm cho mình, để mưu, để tư lợi. Còn cái người xuất gia, người ta làm chuyện đó là để tha lợi, giúp người khác. Thành cái phước báo người ta để giúp người khác, không phải để cho tư lợi. So the blessings is in order to help others. And when they're ready to help others, they manifest as a humongous temple. His temple was able to house 3,000 people. And cái thiền viện của ngài Quy Sơn Thiền sư có thể chứa 3.000 người. How big it was? 3,000 people. They meditated. Ngồi thiền. Dễ sợ. You know how big the temple is for 3,000 people? Vì nó 3.000 người ở nó lớn chừng nào không? Humongous. Humongous. In the midst of nowhere. Cái dãy núi không có gì xung quanh hết. Xây một cái chùa 3.000 người. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không?
Trung Quốc có mấy thầy đang hay quá thì cái núi mà tạo ra tượng Phật. So this is a story of the great teachers who it's important to study their stories, their biography. Mấy cái vị thầy giỏi mình phải học cái nghiên cứu cái tiểu sử các ngài, because it shows so much about what they stand for, để hiểu được cái trí huệ của các ngài nữa chừng nào, so that we see where we are, để mình thấy được mình cái trình độ mình tới chừng nào. Okay, you're so preoccupied with yourself, and that's why we're so confused. Bởi vậy mình cứ từ tư lời quá, thì cái đó nó chỉ phản ảnh là cái óc mê muội của mình thôi. The enlightened people, they're not worried for themselves. Những cái vị mà giác ngộ, ta không có lo cho mình. They're not worried for themselves at all. And that's why they're incredibly blessed. Bởi vì cái phước báo các ngài lớn không thể tưởng được. And that's why they know how to teach us, how to be just as blessed as they are. Thành các ngài có cái cách để mà dạy chúng ta để khi đó có phước báo như ngài luôn. Let me remind you again, nhắc cái vị nghe. All these great masters teach us in order for us to be just like them. Nhớ không? Các ngài thiền sư này, các ngài thầy giỏi này dạy chúng ta để có thể như các ngài. They are not going to be happy until we're just as good as they are. Họ không có chìm quý vị đâu. Họ muốn dạy quý vị tới nơi tới chốn. Okay? And the Chanchi is one of the biggest Chan Dharma doors, most important Chan Dharma doors. Cái thiền thất là một trong những cái pháp tu thiền mà quan trọng nhất trong thiền tông. It's one of the most important ones. And how many Chanchis are being organized throughout the world nowadays? Quý vị nghĩ lại cho coi. Có bao nhiêu cái thiền thất mà đang được tổ chức khắp thế giới này? And this is exactly what is done in the Chan school. Cách mình tu này là giống như bên thiền tông Trung Hoa. Okay. We live in more lax. Bây giờ mình hơi nới ra thì because you can come 5 minutes late, 10 minutes late, and no one will frown at you. Quý vị tới đây mà trễ 50 phút, không ai nhân mặt hết. Okay. But the grueling schedule, những điều cái chương trình từ from 3 a.m. until midnight is the original methodology behind it. Là cái chương trình tu luyện mà từ 3 giờ sáng tới 12 giờ đêm là có cái dùng của nó. It's done for a reason. Nó có cái dùng của nó. I wouldn't change it. Thầy không đổi được. You don't want to shorten it. Okay. Quý vị muốn ngắn hơn. You don't want to lengthen it. Quý vị có thể làm dài hơn. You lengthen it, people will die. They cannot take it. Quý vị làm dài hơn, cái cơ thể quý vị nó chịu không nổi. If you shorten it, then it would take you a lot longer to become enlightened. Nếu quý vị mà làm nó ngắn lại, thì quý vị sẽ cần tu lâu hơn nữa mới có thể giác ngộ được. This is the right length of time in order to make it most suitable for your enlightenment. Cái này là cái vừa lý tưởng để giúp quý vị đạt giác ngộ. You're going to have as many as often as you like. Okay. All right. Any questions? It's a very, very special Dharma. Cái pháp thiền thất rất là đặc biệt. And it takes your participation involves enduring the pain. Thì cái tu thiền thất này là bắt quý vị
phải chịu đựng cái đau, cái khổ. You have to endure the pain and the hardship. Quý vị phải chịu đựng cái đau và cái khổ. That's the only way. Cách duy nhất thôi. If you want to get what you want, that's the price you have to pay. Quý vị muốn đạt cái mình tìm nó, phải trả mấy cái giá đau khổ. Pain and suffering. It's hard work. Okay? And just like people have been reporting the last few days, như có những người mới báo cáo những ngày vừa qua, it seems so much pain, so hard and so tiring. Cảm thấy là nó đau dễ sợ, nó khổ dễ sợ, nó mệt dễ sợ. And then what happened? All of a sudden, it disappears. Bỗng nhiên mình chịu đựng một thời gian, bỗng nhiên nó hết rồi. Tuyệt vời. That's what's wonderful about it. It just disappears, right? It just flips. Mình chịu đựng nó đủ hết rồi, cái bỗng nhiên nó đổi. Because you haven't worked hard enough yet. You're still on the phone talking to your customer, doing business. You know it when your body is crying and yelling, screaming, and say, I can't take this anymore, I can't take this anymore. This is nonsense. And guess what? You're still doing it. Okay? Cái cơ thể, this is the mindset behind it. Đây là cái tâm tầng ở sau đó. Cơ thể mình nó mỏi mệt. Nó than vang, nó than phiền. Nó nói là cái chuyện này vô lý vậy sao? Okay? Mà mình vẫn làm như thế. You go against your best judgment by adhering to the schedule. Theo cái chương trình mà làm thôi. You follow the schedule against your best judgment. Mặc dầu với trí quý vị nói là không nên, mình vẫn làm. That's the test. That's the requirement. Đó là cái điều kiện. Don't say, that's enough. It's too much. My body's going to break. Đừng có nói là cái cơ thể tôi nó gãy hoặc là đủ mệt rồi. Okay. You go all out. Hết sức luôn. You go all out. That's when you heal yourself. Quý vị mà hết sức của mình thì sẽ hết bệnh. You have to go all out before you heal, before you cured. Quý vị phải hết sức của mình, hết bệnh. Con bệnh cái tới bây giờ con có 3 vấn đề là trong cái tim con vậy, có 3 ống plastic nó làm sao mình cái đó là hết lấy ra, nó nghẹt xong nó không phải là cái bệnh rồi. He says his heart has 3 plastic tubes. How do you take it out? Why you have to take it out? Là sẽ phải lấy ra làm cái gì? Plastic. They're old, they're old. Have to take it out and renew. This plastic tube will last a lot longer than regular muscle tissues. They nói mấy cái plastic nó sẽ còn tốt hơn là mấy cái bắp thịt mình lấy ra làm gì? Why would you want to take it out? Plastic tube. Yeah. The plastic tube inside the heart will last another 500 years. He won't last 500 years. Why would we want to change it? I would replace more of my body with plastic so that I can last a little bit longer. Thay đổi, có cơ hội thay đổi bớt đồ plastic cho nó. Plastic là 500 nó mới hư nữa nha. The plastic will last forever. Yeah. Bionic arms. You know, you have an arm made of bionic arm will last forever. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? It's a wonderful Dharma law. Cái pháp nó hay vậy sao? Okay.
And not many people cultivate it anymore. Ít ai tu nữa. You cannot teach others unless you yourself do it. Lý do người ta không dạy nữa, tại người ta không làm nữa. We're here in the trenches with you. Chúng tôi tu cùng quý vị. Okay. Now I have time. I sit here and sit with you. Ngồi đây thầy ngồi thiền với quý vị. I have a million things I have to take care of. Có nhiều bao nhiêu chuyện thầy phải lo. Okay. To show you that yes, I cultivated too. Cho quý vị thấy thầy cũng tu nữa, và thầy cũng tu. Because I need to cultivate too. Because I need to heal myself too. Tại thầy phải cần tu, thầy phải cần chữa bệnh. Okay. But I don't heal myself, I die sooner. Nếu thầy không có chữa bệnh, thầy sẽ chết sớm. The only way for me to survive, to live longer, is I do chan. Thì cách duy nhất mà thầy sống sót lâu dài là thầy tu thiền. My business is in meddling in people's illness. Việc mình làm toàn đi chuyện rùa bu không. There's a price to pay. Okay. There will be a time where I'm so busy. I have so many places to go, many students to teach, everywhere, other places, at least one more temple. Then I have less time to do this. That's why I die soon. Trong tương lai khi mà thầy bận, thầy phải đi chạy này nọ, đi chạy tương lai, không có thời giờ nào ngồi tu với cái vị, lúc đó mình sẽ chết sớm. That's when I begin to die. Oh yeah. Okay. So don't think I'm stupid. I'm doing it because I know I need to. Thầy nói đừng nghĩ thầy dạy đâu. Thầy làm là tại thầy biết mình cần. Mình làm là mình chết. You don't do it, you die. That's all you do. Because my business is to meddle into your business. Cái việc thầy làm là đi toàn là chuyện rốt bu can thiệp chuyện người ta không. Okay. Mình can thiệp là mình chết. Yeah. Tại vì tụi con không đủ phước có thầy giỏi như vậy trước mặt mình mà mình không có tu. Giống ngày xưa ngày tiến hóa đâu ai muốn tu đâu. Tại ngày đi ai nào cũng tu chứ không còn ngày. Giống thầy bây giờ. Do you know that when I first started 20 years ago, lúc thầy bắt đầu tu, các con biết thầy vào cái thiền thất, I went to many Master YongHua's chanchi, many of them. Okay, thầy tới gặp nhiều cái thiền thất của bên Bà Nguyệt Thành. Biết sao? It's not a single senior monk practicing chanchi. Không có một cái vị cao tăng nào đệ tử Ngài Tiến Hóa mà tu thiền thất. Back then. No. Not even a phổ trì. Phật thất cũng không tới. So what do you think happens to the chanti nowadays? Xem quý vị nghĩ bây giờ thiền thất gì chuyện xảy ra đó? They change it. They change the chanti already. They shorten it already. Và bây giờ cái thiền thất họ nó cục bụng. They would come and practice with us. How can you encourage your pupils to practice chant if you're not willing to do it? Nếu quý vị muốn dạy cái pháp môn thiền thất này, mà quý vị cũng tới làm hay sao học trò không biết là sao bây giờ. And you have to come and you have to answer your questions. Okay, tới đó phải trả lời người ta. They say, Master, I eat for 3 days. Ta nói, theo tôi vào 3 ngày đồng hồ. Thân tôi nó nát rồi, lưng tôi nó bèo rồi. My back is now bent. I can't get it straight. I said, me too. Tôi cũng vậy luôn nữa. Okay. Because I go through the same process. Thầy cũng qua cái giai đoạn như vậy. Bây giờ tới giờ chưa là lấy sách và đổ ra. And then where's the lecture? When comes lecture time, okay? You want to ask questions. Lúc mà quý vị
Nghe lời giải nhiều khi có thắc mắc chứ, đúng không? You have questions. He said, Master, am I doing it right? I'm worried about my legs. I'm worried about my back. You have to answer them. Phải trả lời cho người ta nhé. Okay? So enjoy while you still can, because when in the future, I'm too busy. I'm too busy to go out after my fame and my profits. Sau ông thầy nổi tiếng thì có tiền, phải có danh vọng nhiều quá, thì phải chạy đi lo mấy cái chùa khác đó. I have to take care of the rich people, otherwise don't give me money anymore. Then you won't see me anymore. Đó là tới tu tiền. And be the same right now. You sit there and comes lecture time, you play a tape. Cái gì tới đây nghe tu rồi xong tới mà lúc mà giảng thì phải nghe cái băng lại như vậy thôi. You ask questions, people don't know what to do. I ask questions and said, listen, Master, I have a serious problem when I meditate. And a humongous problem here. What do I do? Is this a demonic thing? He says, I don't know. Lúc mà thầy tu thầy hỏi thầy bạch thầy con có vấn đề lớn dễ sợ. Cái này con biết là không biết chuyện xảy ra, con có bị ma phải không? Cô đâu có biết. And no one will answer me for years upon years upon years upon years. You tell me to practice chant. I practice chant. I have a problem. You can't answer me. Biểu tôi tu pháp môn thiền này, tu cái thiền thất này, tôi tu theo pháp môn này. Sao tôi có vấn đề? Hỏi mà không trả lời. Okay, so you have 20 years, so you còn 20 năm. In 20 years, I stop answering questions. 20 năm mà thầy không trả lời nữa. I don't have to anymore. I'm done my job. 20 năm thầy lấy cái quạt một quạt này. Em nói chuyện này thì thấy người ta tới đâu mới thầy lấy cái quạt một quạt thì đi. Phải nói chuyện. So it's personally, I'm doing this because I feel it's such an important and wonderful Dharma door. Chị thầy làm những chuyện này là vì thấy cái pháp hay, pháp môn rất là hay. I see that all of you got so much out of it. Những người chỉ có cái tu họ hưởng rất là nhiều. That's why I keep on doing year after year for a handful of people. Bởi vậy thầy năm nào cũng tổ chức cái thiền thất cho 7-8 người. Okay. And it's important Dharma door that I hope that some of you will understand and pass on to the next generation. Hy vọng là trong tương lai cái vị hiểu được cái pháp môn này truyền lại cho cái đời sau. Then my job would not have been in vain. Thì như vậy cái việc phải làm nó không có phải là phí cuộc đời. Okay. Because this is the Dharma door of sudden enlightenment. Đây là cái pháp môn đốn ngộ. It's critical. Nó rất là quan trọng. This is the quickest way to enlightenment. Đây là cái pháp môn, cái cách mà tới cái giác ngộ lẹ nhất that I know of. So even though you are not enlightened this lifetime, you planted the seeds to experience certain enlightenment in the future. Thì mặc dù nếu kiếp này mà quý vị mà tu không có giác ngộ, thì quý vị đã trồng những cái chủng tử rất là quan trọng để mà đắc đốn ngộ sau này. That's my only interest. I'm not interested in anything less than that. Anything less than that would be a waste of my time. Bất cứ cái gì nó thấp hơn là đốn ngộ, đối với thầy chỉ là phí thời giờ của thầy. It's not about
quantity of people, không phải là số người đông. Because it gets recorded. Những cái lời giảng này nó được thâu lại. If you don't understand it now, quý vị không hiểu. In the future, there will be people who will be able to understand. Trong tương lai, có người ta nghe lại, người ta sẽ hiểu. Just that's what happened between my late teacher and myself. Giống như Ngài Tuyên Hóa với Thầy. Okay? A lot of things I learned about Chan is from his recordings. Nhiều cái pháp môn thiền thì học được từ những cái băng của Ngài Tuyên Hóa giảng. From his books. Sách của Ngài giảng. He didn't answer my question. Ngài đâu có trả lời đấy. Because no longer his job. Phải chuyện của Ngài. If I came late, nếu thì tới trễ, ta ráng mà chịu. Okay? It's his students' responsibility to answer your question, my questions. Cái đó là cái bổn phận của đệ tử của Ngài, phải trả lời câu hỏi của Thầy. Okay? If you teach Chan, you have to answer people's questions. Quý vị muốn dạy thiền, phải trả lời cho người ta nhé. Okay? Miss Mexico, how you feel? Do not be afraid of hardship. After the pain, it feels so much better than before. Thầy nhắc cái vị lại, cái thiền thất nó đặc biệt cái chỗ này. Đừng có sợ đau, đừng có sợ đớn. Sau cái đau đớn đó, cái cơn đau đớn qua cơn đó rồi, mình thấy sướng hơn lúc trước nhiều. You feel so much better than before, I assure you. So much better.对不对？Right? Look at an old woman. Mấy cái bà già này mà làm được, she can do it. Okay. So the Chinese has a word. My master says, "Củ cúng." He says, it's a practice of hardship. Don't be afraid of hardship. Đừng có sợ khổ. Don't be afraid. Embrace it. Accept it. Keep up with the schedule. Theo chương trình mà làm thôi. Don't think so much. Đừng có suy nghĩ. Cứ đắn đo, cái này lợi. Is it good for me? I know it's too long. It's too short. It's too hot. Too boring. Đừng ngồi trong một tháng ngắn quá, dài quá, khổ quá, cực quá, sướng quá, ngọt quá. You keep on complaining. Your mind keeps on complaining. I should be doing something else. This is not beneficial. Không có lợi gì hết. This doesn't make sense. This part I like, this part I don't like. Cái chỗ này tốt, chỗ này không tốt. You know. Stop discriminating. Đừng có phân biệt. You should feel privileged to be able to take part in such a wonderful practice that does so much good for you, so much more yet than you can ever imagine. Quý vị biết không? Cái pháp môn nó tuyệt vời, nó tạo vô lượng vô biên công đức. It creates countless, numberless, incredible amount of blessings for you. Nó tạo vô lượng vô biên công đức. Quý vị không thể tưởng tượng được luôn. Okay? Stop discriminating. Bớt cái phân biệt. Just follow along. Đi làm thôi. Okay? Until you can't anymore. Cứ tiếp tục làm tới khi mình hết sức mình thôi. This is what this Dharma door is about. You go all out until you can't anymore. And stop complaining. Cứ làm hết sức của mình luôn. Đừng có than phiền. Don't hesitate. You say, oh, too long, too busy today. Lâu quá,
dài quá. You're missing out on the spirit of Chanti. The Chanti, you delve into it and don't think about things anymore. Chỉ đi theo chương trình làm thôi, không cần suy nghĩ. Don't say, oh, this morning I worked so hard already yesterday. Maybe I sleep in another hour or two. Đừng có nói sáng dậy, buổi nay sao mệt quá. Today I feel so sore, mà back lưng nó đau. Thôi mình nghỉ thêm một tí. And let's rest a few more hours extra so that our back has a chance to recover. Sound familiar? Huh? All of you? No? You know? Lưng nó đau, thôi mình nghỉ. Mấy ngày mình tu hành cực khổ, thôi mình nghỉ vài tiếng cho nó chứ lưng nó khỏe. Huh? Yeah? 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 That's why you have no questions. Cái gì không làm, ta nói cái gì không có. Lúc mà one comes this question answer session, no one has any questions because no one works that hard. Không ai hỏi hết. Tại vì if you really work really hard, okay, you have a lot of questions. Trust me. I don't need to entertain you. Anh thấy mà quý vị một thiệt sự mà tu hành mà cực khổ là tới cái giờ này quý vị hỏi, giơ tay sắp hàng mà hỏi. I go first, master. You got to answer my question first. You see, ta, you guys are coasting, taking it easy. You don't know how wonderful it is. When I was practicing Chanchi at the temple, thầy tới cái chùa mà tu thiền thất. And then I learned all the techniques from that. I went back home. I practiced on my own every single day. Rồi xong thầy học hết tất cả phương pháp thiền thất rồi. Xong về nhà tự tu đấy. Okay. I have to cook for myself. Mỗi ngày phải nấu ăn. Okay. I have to clean for myself. Mỗi ngày phải dọn dẹp. Okay. It's not like here. When you come here, all you do is you meditate all day. Quý vị tới đây, quý vị chỉ thiền cả ngày đâu. When you hungry, we remind you, oh, it's lunch time. Make sure you eat something. Đói thì có người nấu cho bạn ăn. There's people who is sweeping the floor for you already. Có người quét nhà cho quý vị. You know, the people who come here to volunteer. They come here and they mop the floor for you because I asked them to. Có người tới tình nguyện với thầy, nói thầy, con muốn giúp thầy. Thầy nói, thầy con đi quét nhà đi. Nó tới quét nhà. Okay. You don't know how privileged you are. We take care of everything so that you don't have to worry about a thing. Just concentrate in meditation. Lo hết tất cả, cái gì cũng cần lo vậy. Okay. And so I practiced all these things throughout the years. Trong mấy năm thầy tu đó. Okay. At the temple, at home, ở chùa hoặc là tại nhà, I had so many questions. And no one would answer, no one to ask. Thầy có nhiều nghi vấn dễ sợ. I have so many doubts. Thì nghi ngờ, có nhiều lo sợ. I have so many fears. Am I doing it right? What if I don't do it right? And I break my leg. Nếu mà làm trật cái chân mình nó vèo sao? Cái lưng mình nó vèo sao? What if my money runs out? I have, some point in time, I had a few $100s left. Lúc mà tu còn có vài trăm đồng. Okay? And I sit there and say, what if my money runs out? Lúc tiền này hết rồi sao bây giờ? No one will give me anything. Ở đó đâu có ai tới mà no one will come and give me food. No one will come and give me money. No one will come and give me clothing. No one will come and give me a house. The worst part is that I have all these questions about China. Cái tệ nhất là lúc mình thiền mình có những cái về cái kỹ thuật mình thắc mắc dễ sợ. Because when you go to a temple, you learn each temple slightly different. Mỗi cái chùa nó khác nhau một tí. Học chỗ này thì chỗ kia nói ngược lại. So we learn from this master, the other master says, no, that's not right. And the third master says, no, they both are wrong. Mine is better. And then, you know, and you ask. You have so many doubts. Cái tâm mình nó đủ thứ cái nghi vấn ở trong.
Okay, and I'm not telling you a lot more problems I have, and you cannot imagine the kind of problems I had on my own. Quý vị không thể tưởng tượng, lúc thầy tu thì có biết bao nhiêu vấn đề lớn nào quý vị không thể tưởng tượng được. Humongous problems, and no one will answer them for me. Không ai trả lời. I had two choices, nó có hai cái biện pháp. Number one, I quit. Thứ nhất là bỏ cuộc. Number two, I keep going. Thứ nhì là tiếp tục. If I quit, I will never understand. Nếu mình bỏ cuộc, mình sẽ không bao giờ mình hiểu được. That's all I have. The problems that you have during meditation, những vấn đề khi quý vị thấy mà có trong lúc mà quý vị thiền đó, it's your life problem. Đó là những vấn đề trong cuộc đời quý vị. If you don't get an answer, a solution to those problems when you meditate, you have a lot of problems the rest of your life. Nếu không giải quyết trong lúc mình thiền đó, thì cuộc đời mình có rất nhiều phức tạp, có nhiều vấn đề dễ sợ. Because these are the most fundamental problems about your existence. Tại vì đây là những cái vấn đề nó căn bản nhất trong cuộc sống của quý vị. That's why I discovered the most fundamental matters in life. Okay? They manifest in your meditation. Tất cả những vấn đề mà quan trọng nhất cuộc đời quý vị, nó sẽ hiện ra trong lúc quý vị thiền. Tuyệt vời. That's how wonderful the Chanchi is. How do you think you have wisdom? Sao quý vị có trí huệ bây giờ? Because you're able to solve those questions. Quý vị chỉ có trí huệ sau khi quý vị có thể giải quyết được những vấn đề đó thôi. You cannot solve those problems. You have no wisdom. Nếu quý vị giải quyết được, sao quý vị có trí huệ được? So it's too difficult, run away. Nếu khó quá bỏ chạy đi. And you never have a solution. You never able to fix it. Quý vị bỏ chạy, quý vị sẽ không bao giờ giải quyết được xong. The problem run with you. Vấn đề nó đi theo với mình, nó không chạy đi đâu hết. It's your problem, remember? Wherever you go, you take it with you. Đó là vấn đề của quý vị mà. Quý vị đi đâu, nó cũng đi theo quý vị hết, không chạy đi đâu được hết. Yeah. You can say, make it go away. I don't want to face it. Don't come back. Tôi nói là tôi muốn nhìn nó, tôi cái này khó tôi làm được. Nó sẽ trở lại, nó chạy đi. You're gonna come back at you lifetime after lifetime. Nó sẽ trở về kiếp này tới kiếp khác. Okay? Question. Như khi mình ngồi thiền á, trong lúc ngồi thiền sao cũng có phong trầm này, sao này để cho tỉnh được. So what happens when you feel sleepy? Okay. Then you endure the sleepiness. Mình nhận cái hôn trầm. The first 3 days you feel very sleepy. 3-4 ngày đầu nó rất là buồn ngủ, rất là mệt. Mình nhận. You don't rest. Đừng có nghỉ. When your sleepiness becomes to the extreme, you overcome it. Khi mà cái buồn ngủ nó tới cực điểm rồi, sẽ buồn ngủ.
This is another gear you go into. Sự bỏ, sự đổi số. Okay, it might take years, it might take a few days, có thể vài ngày, might take a few months, might take a few years, might take a few lifetimes. Nhiều khi vài ngày, vài tuần, vài tháng, vài năm, vài kiếp, you don't know. Each person is different, mỗi người nó mỗi khác. But the fact you keep going, that's when you begin to understand. Cái quan trọng nhất là cứ tiếp tục hết sức của mình thôi, thì từ từ mình sẽ hiểu. It's a dharma of going all out. Cái pháp là cái pháp dùng hết sức của mình. If you still have an iota of strength left, keep at it. Vẫn còn một tí sức, tiếp tục. Don't stop, don't rest. Đừng có ngừng, đừng có nghỉ. Okay? Follow the schedule. Theo cái chương trình mà làm. Don't go beyond the schedule. Đừng có quá chương trình thôi. Okay? You sit there, 3 in the morning, get up. You sleepy, get up, go there, sit down and sleep. I don't care. 3 giờ sáng dậy, buồn ngủ, dậy tới ngồi đó ngủ đi. Just follow the schedule. Don't think, đừng có suy nghĩ. Yes. Thầy, con nhớ thầy nói khi mình ngồi đó, nó có những ý nghĩ gì nó thật lại tức là cái vấn đề của mình đó, thì mình bớt nó. Mình có cần phải sám hối hay là cái gì? Tại vì khi nó có những ý nghĩ bậy bạ, mình biết cái bậy bạ mình nó lên như vậy, mình giờ phải rớt ra lại sám hối thì có gì? Thích ngồi từ từ sẽ hiểu. Mình thấy nó là biết thì thôi. Yeah, it's a question, what if these false thoughts keep on recurring? I said, you sit there until they stop recurring. Eventually you understand why they come, why they keep recurring. Từ từ quý vị sẽ hiểu tại sao nó xảy ra và tại sao nó tiếp tục nó tới hoài. It takes time. I would not give you all the solutions, by the way. Some things you need time to understand. Có nhiều bài học quý vị phải bỏ thời giờ làm lâu năm mới tự hiểu. If you do it for a long time, you will understand. Tự động hiểu như vậy. Làm lâu năm tự động sẽ hiểu. And that's the deeper understanding. Đó, cái như vậy mới phát triển được hệ lớn. If I give you all the solutions, then the wisdom is mine, not yours. Nếu thầy trả lời hết quý vị, thì quý vị cái đó là trí huệ của thầy, và trí huệ của quý vị. Quý vị không cần phát triển trí huệ. Then there's no need for you to develop your own wisdom, your own understanding. So sometimes I would not tell you. I know what's wrong with you. I don't tell you. I don't say anything. Thầy biết mà thầy không nói. And that's why I go back to you that one point again. By all means, don't be arrogant. Thầy nhắc cái gì là cuối cùng. Một lần nữa, đừng có kiêu ngạo. A good teacher knows a lot more than he's letting out. Cái người thầy giỏi biết nhiều hơn cái ý tưởng. Không nói thôi. Don't say anything. Don't think you know what everything. You don't say anything. That's all. Because it's not time to tell you yet. Tại sao biết mà không nói? Tại vì chưa phải lúc để mà nói. It's not time yet. If you think you're better than the master, then you shouldn't be there. Go somewhere else. Nếu cái việc nghĩ cái việc giỏi ông thầy, biết hơn ông thầy thì nên đi chỗ khác. Why am I grateful to my teacher? Tại sao thầy biết ơn thầy? Why is it? Tại sao vậy? He gave you a hard time. Because at this point in time, tại sao thầy vẫn biết ơn thầy như thế? Because every time, why is it I teach China, I say, I learned from Master Shen Hua.
Sao mỗi lần thầy dạy tôi nói cái thiền của thầy từ Ngài Tiến Hóa, tại sao như vậy? He doesn't give me money for saying that. Nói là ông thầy Ngài Tiến Hóa dạy tôi với pháp thiền, ông thầy đâu có cho thầy tiền đâu. You see? He doesn't give me a monthly allowance. Mỗi tháng đâu có cho thầy tiền đâu. You know? He gave me nothing. No money. No temple. No disciple. Not even a name. Ông thầy á, không cho thầy tiền, không cho thầy chùa, không cho đệ tử, không cho tên luôn nữa, không cho hàng nữa luôn nữa. Why am I still grateful to him? Yes. I think you have mentioned this before that he did that so you were so arrogant before. So you went through so much. You should not believe everything I tell you, Shana. That's what she I'm a said. very nice man. Cô nói như thầy nói rất là thật, thầy ngạo mạn. Thầy nói cô đừng có gì nói, thầy nói cho cô tin vừa phải thôi. Thầy đàng hoàng. I'm not arrogant at all. Before. Oh. And then because you know so much hard time, you couldn't be arrogant anymore. I'm just complimenting. The reason I'm grateful to my teacher is because I realize he taught me many lessons I have yet to understand. Lý do mà thầy biết ơn thầy tại vì thầy đã dạy nhiều bài học rồi mà thầy còn chưa hiểu. Thầy vẫn chưa hiểu nữa. I don't get it yet. The one day when I get them all, and I say, okay, thank you, Master YongHua. Goodbye. I tell you that. Ngày nào đó mà thầy hiểu rồi, thầy nói cảm ơn thầy, con đi chỗ khác. I don't waste my time. Okay? I know I don't understand. Thầy biết, thầy chưa hiểu nổi. I'm not able to comprehend yet what he means. Okay? That's why I tell you, a good teacher will never hold you back. Thầy nhắc cái gì đó, cái bài học từ Ngài Tiến Hóa. Người thầy giỏi không bao giờ cầm chân cái gì đó, không bao giờ. He would never hold you back. He said, stay with me, don't go there. The place is no good. Đừng nói là thầy nói là đừng có bỏ thầy đi ở đây học với thầy đi, cái chỗ kia không tốt đâu. They always say go there, it's pretty good. Go there, it's pretty good. Go there, it's pretty good. They always find a way to kick you out. Okay? Oh, well. Any questions? I don't want to help. Yes, sir. During this meditation, I had this experience today about like I was in this like vortex and like spinning really fast. Horrible. How can you dance with so much fat? Huh? Yeah, go on. It was like I was spinning so fast in this kind of like vortex. Oh, you're spinning very fast. Yeah. Yes. And then like I opened my eyes and everything was like shaking. So? I mean, it's not about like the experience, but like it's that just the experiences that's happening while I'm sitting meditation. It happened to me before. It hasn't happened to me before, so I don't know how to answer you. Because I never danced before. But in principle, it's just something that comes and goes. There's no need to worry about it. And many more will come and go that way. Okay? Call it hallucination, call it a temporary state. In Chan, it's called a state. Okay? It's very important for you to understand that right now. It's only a state. It comes and goes. Don't be attached to it.
Ngày ngoại ngồi thiền nhiên thấy ông quay như cái vụ vậy. Tại sao vậy? Thầy chưa bao giờ nhảy đồng, lần này mới quay như vụ vậy không được. Nhưng để thầy nói cho ông biết cái đó chỉ một cái cảnh giới thôi, nó tạm thời nó tới xong nó sẽ đi. Cái thiền nó có nhiều cảnh giới như vậy, mình chỉ nhìn nó thôi, mình đừng có chấp. Nó rất là quan trọng. It's very important for you to understand your feelings. The thing you see when you meditate is called a state. Whatever you see, however you feel, will go away. Don't do anything. Cái cảnh giới mình chỉ nhìn nó thôi, mình không làm gì. Don't be afraid, don't get excited. Nhìn nó, đừng vì thấy mà sợ hoặc thấy mà thích. It's all equally bad. You like it, then it's a state. It's an attachment. Cảnh giới mình thích là mình chấp vào cái thích. If you're afraid, then you attach to fear. Nếu cái bị sợ là cái bị chấp vào cái sợ. See that? Doesn't matter. Good or bad, you don't attach it either. It will go away. Cuối cùng nó sẽ hết. Không cần phải chấp. Don't need to be attached. If you sleepy, so what? Buồn ngủ, keep fighting. You're tired, keep at it, mệt. Okay? Cứ ngồi tiếp tục. You feel good? You continue. Okay? Mình thấy sung sướng, mình thấy mình qua cái ải rồi, mình thấy sung sướng, tiếp tục. No difference, it's all the same. Good or bad, tốt hay xấu nó cũng chừng đó thôi. Stick to the schedule, cứ theo cái chương trình mà. Don't think so much, don't try to understand so much. Đừng có muốn hiểu. Okay? It's nothing to understand. Cái gì để mà hiểu hết. I know before you come to join a chanty, you want to understand what are we doing, what's happening, and so on. Why, and so on. Why would you do it? Understandable. But once you're inside the chanty, stop thinking. Trước khi cái vị tới, cái vị đắn đo, cái nó không biết cái nên tới, không tới, đó là đúng. Một khi mà vào rồi, tham gia rồi, chỉ làm thôi. Once you're inside the chanty, just do it, don't think. Làm thôi. That's when you really learn. Lúc đó quý vị mới thiệt sự mới hiểu. Thiệt sự mới hiểu, mới học. Your debating mind is the one that's preventing you from understanding. Cái tâm quý vị so đo đó, cái tâm đang cản quý vị lại, không cho quý vị hiểu. So let it stop you before you join. Trước khi mà tới, nó có quyền cản quý vị. But after you participate in the chanty, train yourself not to listen to it by just sticking to the schedule. Một khi quý vị tham dự được cái thải thiền thất rồi, tập cái thói một cách là bớt suy nghĩ, bớt tính toán, bớt so đo, chỉ theo cái chương trình. Okay, don't say I do it 1:30 in the morning, I take 2 hours break, rồi tôi làm một khóa đầu, xong tôi nghỉ 3-4 tiếng đồng hồ, and then so on. Yeah, if you're the first timer, it's understandable, but the more you get into it, you stop discriminating. That's why it takes years. It takes about 3 or 4 iterations before you stop discriminating. Thành ra mặc dù quý vị tham dự cái thiền thất rồi, tốn khoảng 3-4 cái thiền thất mới bắt đầu bớt suy tính. Because you realize after you come back the second time, you say, oh my God, I got so much out of it, so much the last time. Okay, and you begin to trust more on the schedule. Từ quý vị sẽ càng ngày càng thấy là cái kết quả nó lớn quá, thành ra cứ càng ngày càng tin vào cái chương trình. It's natural. You stay from the outside, say no, that's too much, this is too much. Mình đứng ở ngoài nhìn vào mới biển hiểu. There's no way for you to comprehend. No way.
Every time I show the schedule to like, so is it 12 to 3? I said, no, 3 to 12. They're asking me twice, like, so you mean like 12 to 3, right? I'm like, no, it's 3 to 12. Look at the schedule one more time. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Are we ready to go back to enlightenment? The program for enlightenment, your personal schedule for enlightenment. Quý vị sẵn sàng để tiếp tục con đường giác ngộ quý vị không? Huh? Try say for her. Are you ready for your path to enlightenment? Back to your path of enlightenment. I'm serious. You don't get it yet. But this is a path towards enlightenment. That's the only way I'm willing to do it. The only reason I'm doing this is because for your enlightenment. Cái này giúp quý vị giác ngộ. Okay. And mine too. Because if you become enlightened, I too can become enlightened. Tại nếu cái vị giác ngộ thì thầy cũng giác ngộ. Hopefully it's a bit bigger than yours. Because you do it for yourself, I do it for all of you. See, that's why mine has to be bigger. Thấy không? Quý vị làm cho mình thôi, còn thầy làm cho tất cả quý vị thì cái giác ngộ thầy nó phải lớn hơn tí. It's so fair, I think. Only fair. See? Why do you think Master Wei Shan taught? Quý vị nghĩ tại sao ngài ngồi quy sơn dạy? Because he wants become enlightened too. Tại ngài quy sơn cũng muốn giác ngộ. Nó beyond. Okay? All right. We stop here tonight unless you have a question. Mình ngừng lại đây nếu trừ khi quý vị có thắc mắc gì nữa. Yes? All right. Thank you. We resume at 11. The next sit is at 11. Mình sẽ nghỉ unless you want to go back and get some rest.